bấm vào động vào. Đây là cuối cùng của động của mình. Cái này nào, con quay ra tí rồi ra. Nó 4 năm đó. Điện đài DC. Tàu vua. Tàu 3 kg. Tàu vuông. Một số 2 đầu F550 của Factor, bên đây là bảo hành là 3 năm. Nơi đâm lay vuông toàn thân. Mà điều khiển được mã hóa hoàn toàn bằng tiếng Việt. Một cái vuông 3 kg đây.